Đó, có sợ báo ứng không? Sáng nay khi ra ngoài tôi cho ba đứa này vào chung chuồng. Kết quả răng cửa của con Bi bị gãy, ai bắt nạt Bi bước ra đây ngay. Là nó à? Những hành động sai trái, ông trời đều nhìn thấu, lập tức bị trừng phạt. Và kết cục sẽ là đây là báo ứng. Dự báo thời tiết hôm nay sẽ có dông bão lúc 11 giờ tối. Các em nghỉ ngơi sớm đi. Nhưng khi đang ngủ thì đột nhiên con hờn đi chạy đi đâu. Để không bị nó phát hiện ra nên tôi đã trùm chăn xem camera. Không biết nó làm cái gì nữa đây. Mẹ kiếp, nó tụng kinh sám hối.